Chào mừng các bạn đã quay trở lại với The Finance Mentor, series talk show về chủ đề tài chính bảo hiểm được sản xuất bởi công ty bảo hiểm nhân thọ Mirai Asset Côte d'Ivoire. Ở trong tập hôm nay với chủ đề Gen Z và tài chính, làm thế nào để bắt đầu từ con số 0, chúng ta có sự tham gia của một vị khách mời rất đặc biệt, đó là anh Nguyễn Nhật Khánh, chuyên gia tư vấn đầu tư từ công ty cổ phần chứng khoán Mirai Asset. Xin chào anh Khánh ạ. Chào em, xin chào mọi người. Anh Khánh ơi, không biết là anh có thể chia sẻ cho em và các bạn khán giả về cái cơ duyên nào anh bắt đầu tìm hiểu và đi làm trong lĩnh vực tài chính không ạ? Cái câu chuyện của anh bắt đầu làm ở cái lĩnh vực này nó cũng khá là thú vị. Thì vào những năm mà cuối khoảng năm 2006 đó thì anh biết đến thị trường chứng khoán. Thời điểm đó là thị trường còn khá là sơ khai, chỉ mới ở trong cái giai đoạn là nó rất là nhỏ, cái quy mô nó rất là bé. Cái về mặt thông tin nó cũng không có như bây giờ. Và anh tìm hiểu đầu tư từ những cái giai đoạn đó. Rồi sau này anh lúc đó thì thời điểm đó là anh cũng chuyển sang anh học cái đại học ở cái ngành tài chính ngân hàng luôn, và có cả kế toán nữa, cho nên là mình vừa có cái trải nghiệm đầu tư thị trường ở những cái thời điểm rất là bắt đầu thời điểm đó, và cái ngành học của mình thì nó cũng là cái ngành tài chính ngân hàng, cho nên là đó là cái nhân duyên mà mình kết nối với cái ngành này cho đến bây giờ là phải 16-17 năm mà đó Linh. Vậy thì anh có thể chia sẻ cho em biết là khi mà anh bắt đầu tìm hiểu về ngành tài chính thì anh đã tìm hiểu qua các kênh nào không ạ? Thời điểm đó thì thực tế mà nói cái thông tin trên thị trường nó rất là ít, và hầu như là internet đó, thì nó có những cái trang mà báo mà hiện tại như chúng ta thấy như bây giờ đó, nó phải nói là cái nguồn thông tin nó rất là ít luôn á Linh. Nó không có những cái trang như là VN Economy hay là những cái trang mà cà phê app hay là Vietstock hoặc là Facebook. Thời điểm đó thì cũng chưa có, hầu như là chưa có trên thị trường luôn. Ngay cả điện thoại mà chúng ta sử dụng thời điểm đó cũng chưa có khái niệm là smartphone luôn, nên hầu như là chúng ta xài những cái thông tin mà gọi là trao đổi qua bạn bè, qua điện thoại, hoặc là một vài cái nguồn thông tin nó rất là sơ sài trên internet của chúng ta. Và hầu như là chúng ta cách ly với cả thị trường tài chính trên thế giới luôn, cho nên là về cái mặt mà cái nguồn cung cấp thông tin thì nó rất là hạn chế. Và chúng ta đầu tư là chỉ theo một cái dạng là chúng ta dùng một cái gọi là cảm tính, hoặc là dùng một cái cảm giác gì đó, hoặc là dùng những cái lời khuyên từ bạn bè, là phần lớn là thông tin chúng ta nó đến từ những cái kênh đó lên. Dạ vâng, vậy thì có thể nói là cái công nghệ thông tin thời đó nó rất là sơ khai, và anh Khánh đã phải chủ động tự đi tìm những cái thông tin cho mình để bắt đầu cung cấp cái kiến thức cho bản thân. Anh Khánh ơi, vậy thì trong xu thế hiện nay thì cái việc mà các bạn trẻ bắt đầu tìm hiểu tài chính từ rất sớm, thậm chí là có những bạn mà đang học đại học cũng có thể đầu tư chứng khoán hoặc là mua bảo hiểm. Vậy thì dần dần cái việc mà tạo nên một nguồn thu nhập từ việc đầu tư chứng khoán nó bắt đầu rất là quen thuộc với giới trẻ. Vậy thì có những cái bạn mà bạn chưa có cơ hội hoặc là chưa có điều kiện để tìm hiểu về tài chính sẽ cảm thấy như là mình là một người lạc loài. Vậy thì anh nghĩ sao về cái quan điểm này ạ? Thứ nhất á, là cái vế trước á, Linh có chia sẻ là những cái bạn mà anh tạm gọi là Gen Z, những người trẻ mới bây giờ ha, tức là khoảng đâu đó 2001, 2002, 2003, còn ngồi trên ghế nhà trường đã bắt đầu tìm hiểu đầu tư, hoặc thậm chí là các bạn làm việc trong lĩnh vực này, các bạn đầu tư luôn rồi từ cái bước tìm hiểu, cho nên là các bạn action luôn rồi, các bạn đã call to action, các bạn đã gọi là tham gia với cái số tiền của các bạn. Thì một vài bạn trong team của anh cũng sinh năm 2000, từ 2000 trở lên 2001, 2002 cũng tức là cũng đã làm trong lĩnh vực này luôn. Thì thực ra mà nói thì cái việc mà kiếm tiền mà ở với cái độ tuổi này của các bạn á, thì nó chưa thể gọi là kiếm tiền được. Chúng ta chỉ có thể gọi là bắt đầu tìm hiểu về đầu tư để gọi là đặt những cái viên gạch đầu tiên của mình trên cái hành trình này. Chứ còn nếu mà kiếm tiền được thì nó thực sự nó là một cái chặng đường rất là dài. Và những cái bạn mà cảm thấy lạc loài á, thì anh gọi là tức là mình một là mình chưa muốn tìm hiểu, hai là mình không biết, là mình nghĩ rằng là đầu tư nó có phù hợp với mình hay không. Thì cái lời khuyên của anh đó là đây là một cái việc mà các bạn nên tìm hiểu về đầu tư, nó càng sớm và nó càng tốt, bởi vì sớm hay muộn gì trong cuộc đời chúng ta cũng phải đầu tư. Bây giờ chúng ta nhìn thấy một cái câu chuyện là trong quá khứ đi, ví dụ như từ ngày mà chúng ta ngồi trên ghế nhà trường, chúng ta cũng đã đầu tư cho bản thân mình rồi. Chúng ta đầu tư cái kiến thức, chúng ta dành thời gian, chúng ta được bố mẹ chúng ta, đúng không ạ, đầu tư cho mình về thời gian, nuôi mình lớn lên. Tức là ở đó chúng ta đã sử dụng một cái định nghĩa là đầu tư rồi, nhưng mà nó không phải là để về tài chính thôi. Và chúng ta ngồi trên ghế nhà trường sau mười mấy năm, sau này chúng ta ra, chúng ta học đại học, nó cũng là một cái dạng đầu tư thời gian và kiến thức. Cho đến khi chúng ta đi làm, chúng ta có thu nhập, thì chúng ta cũng muốn
cái đồng tiền mà chúng ta từ cái thu nhập đó nó sinh sôi, nó nảy nở lên, và sau này khi chúng ta về hưu chúng ta vẫn tiếp tục đầu tư. Cho nên là cái lời khuyên của anh là nếu như đã nói tới cái khái niệm là một cái người mà đã chạm tới tiền thì cái hành trình đầu tư của họ nó còn tiếp diễn, cho nên là chúng ta bắt đầu tìm hiểu nó càng sớm thì nó càng tốt. Anh Khánh ơi, có thể nói là trong cuộc sống này thì chúng ta đã bắt đầu đầu tư từ rất sớm rồi, đó là đầu tư kiến thức hoặc là đầu tư kỹ năng sống, và sau này thì chúng ta sẽ có rất là nhiều cơ hội để chúng ta bắt đầu tìm hiểu. Vậy thì có một cái quan điểm là khi nói về ngành tài chính thì người ta thường hay nghĩ đến một cái ngành mà nó khá là khô khan, với các con số, các biểu đồ, rồi thì các cái đồ thị chứng khoán, nghe nó rất là kiểu rắc rối ạ. Vậy thì điều này nó sẽ phần nào gây ra cái sự e ngại cho các bạn trẻ khi mà mới bắt đầu tìm hiểu về việc đầu tư. Vậy thì anh Khánh là một chuyên gia trong lĩnh vực đầu tư thì anh có những cái lời khuyên nào về việc các bạn có thể bắt đầu tìm hiểu từ các kênh nào không ạ? Thực tế thì nó có rất là nhiều cái cách để chúng ta tiếp cận về đầu tư, nhưng mà cái lời khuyên của anh á, mà trước khi chúng ta tìm hiểu về đầu tư á, chúng ta nên học một cái bài học mà anh gọi là vỡ lòng á, đó là tài chính cá nhân. Bởi vì cái thuật ngữ này hiện tại bây giờ nó rất là phổ biến luôn, và từ bây giờ cho đến anh nghĩ là nhiều năm sau nữa đó. Bởi vì cái mặt bằng chung của thị trường tài chính của chúng ta nó còn rất là non trẻ so với các nước trên thế giới, đặc biệt là cái khái niệm tài chính cá nhân nó rất là mới mẻ. Nhưng mà bây giờ chúng ta đang ở một cái giai đoạn mà cái thu nhập từ mỗi người á, tức là cái GDP bình quân trên đầu người á, chúng ta đang ở một cái nhịp gia tăng nó rất là tốt. Cho nên là cái nhu cầu mà về đầu tư và về tài chính cá nhân á, quản trị tiền bạc, những cái thứ gì mà đụng tới tiền nong thì chúng ta tạm gọi nó là tài chính cá nhân. Cái nhu cầu của cái này nó rất là nhiều, và càng ngày càng có những cái người trẻ các bạn quan tâm đến cái này. Thì trước khi chúng ta muốn tìm hiểu về đầu tư thì anh nghĩ rằng là các bạn trẻ nên, hoặc là tức là kể cả những người mà chưa từng đầu tư đi, thì nên tìm hiểu, trang bị cho mình những cái kiến thức về tài chính cá nhân đó. Còn đầu tư thì nó thực tế là nó như là Linh nói, nó có rất là nhiều những cái kênh, những cái nguồn thông tin mà để chúng ta tiếp cận về nó, từ những cái kênh mà vui nhộn, hóm hỉnh, hài hước như cả TikTok, rồi cả những cái kênh mà chuyên môn cao như là YouTube, rồi trên những cái báo là chúng ta cũng có nè, rồi những cái kênh như Facebook nè, thì chúng ta thấy thực tế mà nói thì nó rất là đa dạng về mặt thông tin. Tuy nhiên rằng là ở một cái nền tảng kiến thức mà chúng ta chưa có cái nền tảng đầy đủ như bây giờ đó, mà chúng ta tiếp cận nó quá nhiều thông tin như vậy á, chúng ta sẽ dễ bị lạc lõng là cái thứ nhất. Và thứ hai là chúng ta đâu đó chúng ta chưa hệ thống hóa được những cái kiến thức nào là chúng ta nên hấp nạp nó, nên tiếp thu nó, hoặc là những cái kiến thức nào nó mang cái tính chất là định hướng của người khác, họ kêu gọi chúng ta hành động theo cái định hướng của họ. Thì cái này nó là một trong những cái kỹ năng mà anh nghĩ là rất là quan trọng, mà khi mà chúng ta bắt đầu đầu tư chúng ta cần phải trang bị cho mình. Thì nó có những cái kênh chính thống, giống như là nếu như các bạn tìm hiểu về chứng khoán thì các bạn có thể tìm hiểu những cái kênh ví dụ như là chúng ta làm tập đoàn của chúng ta nè, công ty chứng khoán Mirae Asset của anh là một trong những cái nền tảng mà một tuần cung cấp rất là nhiều những cái video về kiến thức đầu tư, về thị trường, về thông tin vĩ mô, về những cái livestream của rất là nhiều các anh chị em trong công ty. Đó là một trong những cái dạng mà nền tảng dành cho người bắt đầu nó rất là hiệu quả luôn đó Linh. Dạ vâng, như anh cũng đã chia sẻ thì ngoài những cái thông tin tốt, gọi là thông tin tốt, đó là những cái thông tin chính thống và họ đưa ra những cái quan điểm rất là khách quan, thì đâu đó vẫn còn những cái kênh thông tin mà nó mang cái định hướng là kiểu như Gen Z hay nói là lùa gà ấy. Với kinh nghiệm của anh Khánh thì anh có thể chia sẻ cho các bạn cách nào để phân biệt một cái kênh thông tin mà nó mang theo cái xu hướng xấu như vậy không ạ? Thực tế mà nói thì cái chuyện mà thông tin mà bên ngoài á, nó rất là đa màu sắc, và nó phải nói là nó như là một cái đống mà chúng ta gọi là một cái đống hỗn tạp đó. Thì mình tạm ví dụ một cái hình ảnh đơn giản cho các bạn dễ hiểu á, đó là chúng ta ăn uống, đối với cơ thể chúng ta đó thì chúng ta cần thức ăn, và cái thức ăn này nó phải khỏe mạnh, nó phải có ích cho, tức là nó phải bổ, nó phải sạch, đúng không ạ? Nó phải gọi là phải healthy với cái cơ thể của mình. Thì cái thông tin đó nó chính là cái thức ăn cho cái tinh thần của mình, cho cái hành trình đầu tư của mình ở phía trước. Thì nếu như chúng ta ăn phải những cái thứ mà chúng ta hấp nạp vào những cái kiến thức mà nó vô bổ, hoặc là nó mang cái tính mà như em nói là người ta hay dùng cái từ trong chứng khoán là từ lù gà đó, thì nó sẽ rất là độc hại, nó rất là toxic cho chúng ta. Thì cái dạng như vậy thì làm thế nào mà để phân biệt được đâu là cái nguồn thông tin tốt, hay là đâu là cái thông tin nó tin cậy đi, thì đây là một cái thật sự là một cái câu hỏi nó rất là khó luôn. Thì cái cách mà để chúng ta có thể làm được á, là đầu tiên là cái
cái nguồn thông tin của mình á, tức là giống như là chúng ta uống nước, chúng ta phải tìm cái nguồn nước sạch trước. Thì ở một cái nguồn nước sạch thì chúng ta tin tưởng được. Thì nó dạng như là một cái vừa rồi mà anh có thể chia sẻ với em, đó là ví dụ như là kênh chứng khoán của Mirae Asset là một nè. Rồi những cái nguồn mà báo trên mạng á, thì nó cũng sẽ có rất là nhiều những cái kênh, nhưng mà nó cũng sẽ có những cái tờ báo nó rất là uy tín, và những cái tạp chí nó rất là uy tín. Ví dụ như là tạp chí Nhịp Cầu Đầu Tư nè, tạp chí Kinh tế Sài Gòn nè, rồi nó có một vài cái tờ báo giống như vậy, tức là họ mang một cái góc nhìn trung lập đến cho nhà đầu tư, chứ họ không mang một cái thông tin là PR hay là định hướng cho một cái nhân vật hay là một nhóm đối tượng, một nhóm công ty nào đó. Thì những cái dạng như vậy nó là những cái dạng mà nó rất là bổ ích cho nhà đầu tư. Tức là mình thường thì một tuần anh cũng sẽ đọc khoảng 4-5 cái tạp chí như vậy, và cái nguồn nó đến từ, tức là nó mang một cái góc nhìn trung lập và nó mang những cái thông tin rất là hữu ích cho mình. Chứ còn những cái kênh mà ví dụ như là kênh Facebook hay là những cái kênh khác á, thì chúng ta cũng nên tham khảo, bởi vì nó cũng có tốt, nó cũng có xấu. Nhưng mà khi mà chúng ta đón nhận những cái thông tin đó nó mang một cái tính là chúng ta phải cân nhắc, sàng lọc rất là kỹ những cái thông tin mà chúng ta đón nhận. Làm thế nào để chúng ta sàng lọc được thì nó là cả một cái quá trình dài mà chúng ta phải học, và phải học liên tục luôn. Thì bởi vậy anh mới nói là tại sao chúng ta bắt đầu, quay lại cái câu chuyện ban đầu, tại sao anh mới khuyên là mọi người nên bắt đầu càng sớm càng tốt. Bởi vì khi mà chúng ta bắt đầu đủ lâu rồi, chúng ta đi trên cái hành trình này đủ lâu, chúng ta sẽ biết đâu là cái thông tin mà nó vô bổ, hoặc là nó mang tính định hướng mà người ta muốn là chúng ta nghe những cái thông tin này để chúng ta hành động theo cái ý của họ. Đó là một trong những cái dạng như vậy. Dạ vâng. Vậy thì có thể nói là để cái cách đơn giản nhất để mình có thể phân biệt được đâu là thông tin tốt và đâu là thông tin xấu, mình có thể tạm gọi là như vậy, đó là mình nên bắt đầu tìm hiểu từ những cái kênh nó chính thống một xíu, như là các kênh báo hoặc là những cái kênh như là Mirae Asset chứng khoán. Tuy nhiên là đối với các bạn trẻ mà có cái nhu cầu bắt đầu đầu tư chứng khoán chẳng hạn ạ, thì em thấy những cái thông tin trên mạng nó sẽ đa phần là những cái thông tin chung chung một xíu. Tức là để mà nói thẳng ra thì có những bạn muốn là được phím mã, đó là một cái ngôn ngữ mà bọn em hay nói. Thì đâu đó ở trong các cái group Facebook hoặc là Telegram thì nó hay có những cái group mà người ta hay gợi ý hẳn một cái tên mã cổ phiếu chẳng hạn. Thì như thế nó giống như là mì ăn liền, là các bạn có thể bắt đầu ngay lập tức. Thì theo anh Khánh thì cái việc mà nghe theo những cái lời tư vấn mì ăn liền như vậy, nó có thật sự là nó có giúp ích cho mình không? Hay là anh có thể có một cái lời khuyên cho các bạn về cái tình trạng đấy được không ạ? Đây là một cái mô típ mà của anh nghĩ chắc là phải 8-90% nhà đầu tư hiện tại trên thị trường họ đang theo cái mô típ này. Tức là cái mô típ mà chúng ta gọi là xin 3 chữ cái đó. Thì cái này nó quay lại câu chuyện ban đầu luôn, vẫn là cái nền tảng. Chúng ta đang hiểu sai đầu tư từ cái nền tảng ban đầu rồi. Đầu tư nó không phải là chúng ta lựa chọn một cái việc là 3 chữ cái đó và chúng ta bước cái hành trình này. Nếu như Linh nghĩ mà một cái đầu tư mà nó là một cái chặng đường mà nó dễ như vậy thì người ta ai cũng làm giàu được hết rồi, đúng không? Ai người ta cũng bỏ công việc bên ngoài để người ta tham gia vào thị trường chứng khoán. Tuy nhiên đó là chỉ trong những cái giai đoạn mà thị trường đi lên thì cái phương pháp này có thể là nó hiệu quả. Và nó có một cái điều đáng buồn rằng là 80% trong những cái giai đoạn của thị trường thì thị trường nó không có đi lên. Cho nên là chỉ có một giai đoạn rất là nhỏ thì chúng ta mới có thể kiếm tiền được bằng cái cách này. Nhưng mà khi mà thị trường đi xuống á, thì chúng ta sẽ trả lại hết cho thị trường lại, trả lại cho những nhà đầu tư khác đó. Thì cái lời khuyên vẫn là phải đầu tư một cách bài bản, tức là phải có những cái trường phái. Ví dụ như bây giờ anh là một người có khẩu vị rủi ro cao, anh là một người anh hiểu về thị trường, anh có những cái thông tin của anh, nhưng mà cái đâu đó cái món mà anh ăn có thể nó sẽ chưa phù hợp với Linh. Cho nên là ví dụ như anh là người ăn mặn đi, anh ăn cay nữa, thì nếu như anh mời em một cái món, em hỏi là hôm nay ăn món gì cho em ăn chung với, thì anh ăn phở đi, đúng không? Anh ăn bún bò nhưng mà anh ăn rất là cay. Còn em lại dùng một cái món đó nhưng mà thực ra là em là người ăn cay không được thì nó sẽ làm hại đến em. Ví dụ như nó sẽ tác động, nó sẽ làm cho em cảm thấy không ngon, trước sau gì nó cũng sẽ, tức là nó cũng sẽ ảnh hưởng đến em. Ảnh hưởng, tức là một cái mã đó với cái điều kiện đầu tư của bản thân anh có thể anh chấp nhận được, và anh, tức là khi có cái biến động đó anh có thể anh xử lý nó được, anh quản trị cái rủi ro đó được. Còn đối với Linh là một cái bạn mà chưa có kiến thức đi, thì hoặc là đại đa số nhà đầu tư phần lớn là họ bắt đầu với cái mô típ này, thì tại vì họ mang một cái tư duy là làm giàu nhanh. Tại vì học thì nó mất thời gian, và học thì lại không có nguồn để tìm hiểu. Tại sao chúng ta lại không nhờ một ai đó hướng dẫn như chúng ta, 3 chữ cái chúng ta mua và bán theo họ thì chúng ta kiếm được tiền? Nhưng mà đâu có đơn giản như vậy, đúng không? Mà thì mình đâu thể nào mình biết được là cái món mà người khác ăn nó có hợp với mình hay không đó. Và nó từ đó nó sẽ sinh ra những cái câu chuyện mà
ở phía sau nó khi mà thị trường nó biến động mạnh á, thì những cái người mà có kinh nghiệm như anh đi thì anh sẽ xử lý nó rất là nhanh, anh sẽ hành động nó rất là quyết liệt. Còn đối với đại đa số nhà đầu tư á, thì họ khi mà thị trường biến động như vậy đó, họ sẽ không hiểu là họ đang bị mắc kẹt trong một cái dòng xoáy của rủi ro, và họ cứ ngồi yên thì cái dòng thác, dòng lũ nó sẽ cuốn chúng ta xuống. Và khi mà thị trường nó xuống, ví dụ như thị trường năm 2022 vừa rồi đó, từ tháng 4 cho đến tháng 11 á, nó rơi là có những nhà đầu tư họ thiệt hại lên đến 7-80% danh mục, mà trước kia họ kiếm được bao nhiêu thì sau này là họ sẽ coi như là trả lại hết, mất hết. Và thậm chí rằng là có những người họ phá sản luôn, bởi vì họ dùng cái đòn bẩy nó quá lớn. Chốt lại chúng ta quay lại cái câu chuyện là chúng ta chưa trang bị được một cái kiến thức đầu tư bài bản ngay từ ban đầu, và cả cái nền tảng và kiến thức cá nhân. Tức là chúng ta phân bổ cái phần cho đầu tư nó quá nhiều. Đâu thể nào là chúng ta có 10 đồng mà chúng ta phân bổ vốn cho đầu tư nó toàn bộ được. Nó còn những cái phần cho quỹ dự phòng, nó còn những cái phần cho bảo hiểm, nó còn những cái phần chi tiêu khác. Và nó chỉ đầu tư thì nó có nhiều dạng đầu tư, đâu hẳn là chứng khoán không đâu. Tức là chúng ta phân bổ toàn bộ những cái gì chúng ta có vào thị trường, và nếu như nó có biến động hoặc là nếu như nó có thiệt hại, nó tổn thất thì nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn đến cuộc sống của chúng ta, không chỉ là về tài chính không. Em có nghe thấy anh Khánh vừa nhắc đến từ vốn, phần phân bổ vốn. Vậy thì nó cũng là một cái quan niệm khá là phổ biến hiện nay, là các bạn trẻ đang nghĩ là để mà có thể đầu tư tài chính hoặc là bảo hiểm, nói chung là sử dụng những cái dịch vụ tài chính thì cần phải có một số vốn lớn. Vậy thì đối với các bạn trẻ thì đa số các bạn đang có cái nguồn vốn khá là hạn chế, thì anh Khánh có một lời khuyên cho các bạn về việc phân bổ nguồn vốn như thế nào, hoặc là mình có nên bắt đầu đầu tư tài chính hoặc là tham gia các dịch vụ tài chính ngay từ khi còn trẻ không ạ? Chúng ta rất nên tham gia đầu tư tài chính ngay từ khi chúng ta còn trẻ, thậm chí là ngồi trên ghế nhà trường chúng ta vẫn nên. Ngài Warren Buffett là một trong những nhà đầu tư huyền thoại nhất ở trên cái gọi là cái quả địa cầu này luôn á. Mình nói như vậy để cho thấy cái tầm vóc ha. Thì ngài đã bắt đầu đầu tư từ những cái năm mà ngài 9-10 tuổi rồi. Tức là một cái hành trình nó rất là dài, mà chúng ta bây giờ đôi khi có những bạn hoặc là có những anh chị bên ngoài thị trường mà khách hàng của anh đó 50-60 tuổi mới biết đến thị trường và xem nó là một cái kênh kiếm tiền, thì thật sự đối với cái khả năng chấp nhận rủi ro của những khách hàng đó, nó chưa phù hợp với cái loại hình chứng khoán. Thì chúng ta phải tìm hiểu đầu tư ngay từ thời điểm mà chúng ta còn ngồi trên ghế nhà trường, hoặc ít nhất là khi chúng ta đã có thu nhập thì chúng ta phải nghĩ đến cái chuyện là chúng ta phân bổ cái vốn cho đầu tư. Đó là cái thời điểm bắt đầu. Còn về cái việc phân bổ vốn á, thì rất là nhiều các bạn nghĩ rằng là tham gia thị trường thì phải có nhiều tiền thì mới tham gia được. Nhưng mà cái lời khuyên của anh đó, tại vì khi mà đầu tư á, chúng ta có rất là nhiều những cái phương pháp. Nó có cả phương pháp tích sản, tức là chúng ta mua định kỳ. Ví dụ như chúng ta mua 100.000, 500.000, có những cái sản phẩm chúng ta chỉ là tích lũy thôi. Nhưng mà khi mà em tích lũy vào cái loại hình đó và có doanh nghiệp đó và có chứng chỉ quỹ đó, thì em sẽ muốn tìm hiểu về cái sản phẩm mà em mua. Thì như vậy em mới tạo được cái lòng tin mà để em nắm giữ nó cho nhiều năm, thậm chí là nhiều chu kỳ đó. Thì khi như vậy em lại có một cái động lực để em học, để em tìm hiểu cái kiến thức về cái sản phẩm hoặc là về cái mã cổ phiếu mà em mua. Em sẽ có cái động lực. Còn cái số vốn thì thực ra thì anh nghĩ là chúng ta có thể bắt đầu với bất cứ cái số vốn nào mà chúng ta có. Nó không nhất thiết là chúng ta phải phân bổ nhiều đâu. Bởi vì phân bổ nhiều, cái bài học đầu tư là chúng ta chắc chắn là 100% những người tham gia vào thị trường chứng khoán sẽ trả cái bài học của mình. Nó không phải là 99,99 nữa mà là 100% luôn. Cho nên chúng ta bắt đầu càng sớm thì càng tốt. Và cái bài học đó nó nên gọi là nên rẻ thôi, tức là nó hơn thiệt hại nó ít thôi, thì nó sẽ có lợi hơn cho chúng ta. Thì bởi vì có nhiều nhà đầu tư họ tham gia rất là nhiều năm, nhưng mà sau nhiều năm, sau nhiều cái chu kỳ họ vẫn không học được cái bài học của mình. Và tới cái thời điểm đó họ vẫn lại cứ mất hết, họ vẫn cứ lại về con số 0, vẫn cứ lại bắt đầu từ đầu. Bởi vì cái hành trình của họ nó không có bài bản á. Thì số vốn mà anh khuyên các bạn tham gia ngay từ thời điểm ban đầu nó chỉ nên là một cái số vốn nó ít ỏi thôi, nó vừa phải thôi. Rồi chúng ta trải nghiệm với những cái bài học của chúng ta. Thậm chí rằng là anh khuyên các bạn trẻ đó nên liều lĩnh đi, nên cứ gọi là nên máu lửa đi cũng được, không sao hết. Tại vì tụi em thực ra là ở cái độ tuổi mà các bạn trẻ còn độ tuổi 20, 23, 25 thì chúng ta mất trắng thì nó vẫn là một cái gì đó hết sức bình thường. Bởi vì cái thu nhập chúng ta nó chưa có nhiều và cái tích lũy chúng ta nó cũng chưa có nhiều. Chúng ta cái phần mà chúng ta thiệt hại nó thực sự nó không đáng kể là bao nhiêu so với cái tổng tài sản mà sau này tụi em có thể kiếm được. Chứ còn anh đã từng nhìn thấy những khách hàng mà từ 40, 45 mà thiệt hại rất nặng ở cái độ tuổi đó. Em nghĩ đi,
cái cơ hội mà chúng ta gầy dựng cả một cái sự nghiệp 20 năm trước mà chúng ta đánh đổ tại thời điểm 45 tuổi, nó rất là khó để chúng ta có thể chấp nhận được cái điều đó. Nó sẽ ảnh hưởng rất nặng đến cuộc sống. Cho nên là anh nói thậm chí là trước 30 tuổi mọi người có thể thất bại 5 lần 7 lần vẫn không sao. Từ sau đó, tại vì cái thu nhập của em từ thời điểm đó trở về sau, khả năng nó sẽ rất là cao. Và lúc đó nếu như với một cái kiến thức, với một cái bài học mà chúng ta đã học từ phía trước, chúng ta sẽ có một cái hành trình từ đó về sau nó rất là vững chắc, nó rất là vững chãi và bền vững. Dạ vâng, thật ra thì nghe những lời chia sẻ của anh Khánh thì em cũng rất là được truyền cảm hứng, tại vì cái câu chuyện ngày hôm nay cũng chính là câu chuyện của em luôn. Bởi vì em thật ra là cũng là một người khá là e ngại về cái việc là tìm hiểu tài chính, bởi vì em cũng là người khá là sợ những cái con số ấy. Và có một cái thời gian em nhớ là khoảng năm 2021, 2022 là em cảm giác là ai cũng có thể kiếm tiền được từ việc đầu tư tài chính rồi thì crypto này kia, và em cũng kiểu bị FOMO là nỗi sợ bị bỏ lại phía sau, và em cũng tự rút ra được bài học cho chính mình là em cũng mất hết cái số vốn đấy. Thì em nghĩ là sau ngày hôm nay qua cái chia sẻ của anh Khánh thì em cũng bắt đầu phải một cách nghiêm túc là mình đi tìm hiểu lại từ đầu và mình phải chậm mà chắc đã. Vậy là anh Khánh đã chia sẻ cho chúng ta rất nhiều thông tin bổ ích về việc đầu tư tài chính rồi. Ở trong phần tiếp theo thì The Finance Mentor sẽ dẫn các bạn đi sâu hơn về chủ đề Gen Z và tài chính đừng ngại khi bắt đầu từ con số 0. Hãy cùng theo dõi nhé!